có gì sự tự hào nào bằng là chúng ta nói rằng chúng ta là người Việt Nam khi nói đến dựng nước và giữ nước. Kính thưa quý vị, mời ban anh thư thiện nguyện sẽ hát bản Việt Nam quê hương ngạo nghễ với tác giả Nguyễn Đức Quang. Xin mời. Cảm ơn.